Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 66, sau khi Diệp Phàm dẹp hết đám xác ướp, anh ấy đã vô tình gặp được vật khiến các thợ mỏ sinh ra dị biến. Vào lúc Diệp Phàm lấy mạng tên ma lắm mồm giúp hắn thoát khỏi đau đớn, thì vô tình những thanh âm giả nua lại vang lên. Giờ đây, khi thanh âm kia cất lên, nó làm Diệp Phàm cảm thấy choáng váng. Sau một hồi lâu, anh ấy mới tỉnh táo trở lại. Rất nhanh, Diệp Phàm cảm thấy không ổn, bởi vậy, không chần chừ, anh ấy liền chạy thẳng ra khỏi bên ngoài hang động. Thế nhưng, vừa ra khỏi đây, không biết vì lý do gì, Diệp Phàm đã bị đám người của Diêu Quang Thánh Địa tấn công dồn dập. Nhất thời, từng đạo thân ảnh bay khắp nơi. Sau đó, từ người đám người kia, từng thanh phi kiếm phóng thẳng về phía Diệp Phàm mà đánh tới. Thấy vậy, Diệp Phàm cũng liền tránh né, nắm đấm trên tay cũng liền đánh bay từng thanh phi kiếm đang phóng tới người mình. Giờ khắc này đây, cuộc chiến đã trở nên hết sức gay cấn, quyền cước của Diệp Phàm cũng liên tục đánh trả, khiến đám người kia bật ngược về phía sau. Thế nhưng, đám người của Diêu Quang Thánh Địa lại rất đông, bởi thế Diệp Phàm muốn trốn thoát khỏi nơi này cũng không dễ chút nào. Tuy nhiên, đang trong lúc trận chiến diễn ra quyết liệt thì từ phía dưới mỏ quặng lại bất chợt xuất hiện 3 thanh phi kiếm phóng ra. Sau đó, nó liên tục lao về phía đám người Diêu Quang Thánh Địa và công kích. Thấy thế, tất cả mọi người cũng nhanh chóng tránh né. Thế nhưng, phi kiếm lại vô cùng ảo diệu, thoáng chốc đã liên tục đánh về phía đám người kia để bắn họ về phía sau. Rất nhanh, từ dưới mặt đất, thân hình của người điều khiển phi kiếm cũng phóng lên. Thì ra, hắn ta là một tên thổ phỉ muốn cướp đoạt những khối nguyên từ tay Diêu Quang Thánh Địa. Mặc dù vậy, đám người Diêu Quang Thánh Địa cũng không yếu. Ngay lập tức, bọn họ đã lao về phía lão gia hỏa kia và tấn công. Nhất thời, cuộc chiến gay cấn làm hỗn loạn nơi này diễn ra. Chỉ trong nháy mắt, từng đòn công kích như tia chớp đã va chạm. Trên tay tên thổ phỉ kia, 2 thanh chiến mâu sắc nhọn tỏa ra hào quang chói lóa, rất nhanh đã lao về phía đối thủ. Ngược lại, đám người Diêu Quang Thánh Địa nhân số đông đúc cũng hợp lực vây công, cuộc chiến diễn ra vô cùng gay cấn. Trong tình huống đó, tên thổ phỉ kia bất ngờ hóa khổng lồ, hư ảnh chân thân xuất hiện đã liền đánh tan đám người Diêu Quang Thánh Địa. Thế nhưng, đúng vào lúc này, vì để thoát thân, Diệp Phàm đã liền tìm đường ra ngoài thì bất ngờ bị hư ảnh khổng lồ kia công kích. Thời khắc đó, Diệp Phàm thân hình liên tục bay qua bay lại. Bất ngờ, khi rơi vào một cái tháp nhỏ, Diệp Phàm mở nó ra thì một cảnh tượng kinh khủng diễn ra. Nhất thời, một luồng ánh sáng chói mắt đã liền hiện ra, Diệp Phàm sau đó liền bị hất bay. Từ nơi cánh cửa mở ra, tòa tháp đột nhiên chảy ra rất nhiều mảnh vụn, tỏa ra ánh vàng rực rỡ. Bên ngoài, 4 con thú cưỡi bất ngờ gầm lên, sau đó nó liền vỗ cánh rồi kéo theo tòa tháp nhỏ bay lên trời cao, bay ra khỏi mặt đất và thoát đi. Ở bên trong đó, Diệp Phàm thất kinh, thân hình cũng lộn qua lộn lại chao đảo mãnh liệt. Thế nhưng bất ngờ hơn, dường như những thứ chảy ra từ bên trong tòa tháp lại rất có giá trị. Cũng bởi thế, đám thổ phỉ rất nhanh đã dùng ra pháp bảo để hút lấy những thứ tỏa ra ánh sáng vàng rực rỡ ở phía xa kia. Thế vậy, Diệp Phàm cũng liền xuất ra lưu đỉnh đánh cho bọn người kia ngã lăn ra đất. Không chỉ bọn họ, đám người Diêu Quang Thánh Địa cũng bị hất văng. Thế nhưng, tình hình lúc này lại bất chợt thay đổi 180 độ. Từ trên trời cao, bỗng dưng từ đâu mà thân ảnh hóa thân của Diêu Quang Thánh Nữ lại đột nhiên xuất hiện. Nhìn xuống dưới một hồi, sau đó hư ảnh khổng lồ kia xoay một vòng rồi bê cả tòa tháp trên tay và ném thẳng về phía xa, đập mạnh vào một ngọn núi. Ở bên trong đó, mọi người cũng không khỏi sợ hãi. Lúc này, một trận rung lắc ầm ầm cứ thế diễn ra, Diệp Phàm cũng thấy chóng mặt. Đến đây thì hết tập 67 Giá Thiên. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.